Hello, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh Ngày May Mặc của mình nha. Thì có rất là nhiều anh chị em cũng như là bạn bè inbox cho mình hỏi mình về cái nguyên nhân và cái cách khắc phục của cái bệnh đứt chỉ trên ở máy một kim. Thì như tất cả anh chị em cũng đã biết, thì khi mình vận hành máy mà mình may hàng á, thì cái việc đứt chỉ trên nó tạo cho mình một cái cảm giác rất là khó chịu, và nó cũng làm cho mình mất năng suất. Tại vì khi mình may á, mình may một cái á, mình phải xỏ chỉ lại một cái thì nó rất là mất thời gian. Hoặc là anh chị em chỉ cần đạp nhẹ một cái thôi là nó đứt chỉ, hoặc là anh chị em may 2-3 cái gì đó lại đứt chỉ, thì mình phải xỏ chỉ lại, nó làm cho mình rất là mất thời gian, cũng là như là mất năng suất khi mình may hàng. Thì rất là khó chịu luôn anh chị em khi mà bị đứt chỉ liên tục. Thì ngày hôm nay mình sẽ làm một cái video này để hướng dẫn tất cả anh chị em cũng như là chi tiết từ A tới Z về cái nguyên nhân và cái cách khắc phục của cái bệnh đứt chỉ trên của máy một kim. Thì nếu trong quá trình anh chị em tự chỉnh sửa máy tại nhà, nếu có gặp khó khăn gì thì hãy liên hệ với Facebook của mình, thì mình sẽ hướng dẫn chi tiết và tận tình. Nếu anh chị em gặp khó khăn trong cái việc chỉnh sửa máy tại nhà, thì bây giờ mình sẽ bắt đầu đi vào phần chính video để hướng dẫn tất cả anh chị em cái nguyên nhân và cái khắc phục cái cách khắc phục của cái bệnh đứt chỉ trên ở máy một kim nha. Ok, bây giờ mình sẽ bắt đầu. Ok, thì khi mà anh chị em bị đứt chỉ á, thì anh chị em phải cần kiểm tra cái đầu tiên, đó là cái kiểm tra sợi chỉ này của mình nó có bị vướng hay bị mắc ở chỗ nào hay không ha. Thì đầu tiên chúng ta cần kiểm tra coi mình đã xỏ chỉ đúng chưa. Anh chị em kiểm tra từ cái ống chỉ này nè, trở về lên cái lỗ xỏ chỉ đó, và trở về tất cả các đồng tiền, coi mình đã xỏ chỉ đúng chưa. Thì bây giờ cái cách kiểm tra sợi chỉ của mình nó có bị vướng, bị kẹt ở chỗ nào hay không á, thì cái bước đầu tiên á là cái bước mà anh chị em phải cần gạt cái chân vịt nó lên anh chị em phải gạt cái chân vịt nó lên để cho cái đồng tiền ở trong đây nè, ở trong đồng tiền đây nó bị tống ra, cái cây tống nó tống cái đồng tiền ra, nó làm cho cái sợi chỉ mình nó kéo nó được nhẹ ha. Thì khi mà anh chị em kiểm tra, anh chị em chỉ cần cầm cọng chỉ này nè, anh chị em kéo hoài cho mình, anh chị em kéo và anh chị em kiểm tra coi nó có bị nặng không. Nếu anh chị em mà phải kéo nó rất là nhẹ nhàng, thì ở đây nè mình kéo nó rất là nhẹ nhàng, thì ở đây nó không có bị kẹt hay bị vướng bị mắc ở chỗ nào. Nếu anh chị em mà cầm sợi chỉ mà anh chị em kéo mà nó nặng á, nó nặng sợi chỉ lại á, thì anh chị em phải cần kiểm tra coi tại sao lại, nguyên nhân nó tại nó nặng, nó cứng sợi chỉ lại. Thì nhiều nguyên nhân lắm, nó có thể bị kẹt ở trong đây, kẹt ở trong cái đồng tiền này, hoặc là cái đồng tiền này, hoặc là nó bị vướng, nó quấn vòng vòng cái ống chỉ mình, nó quấn vòng vòng ở đâu đó, hoặc là nó quấn vòng vòng vô mấy cái cây này. Và cái ống chỉ của mình nó có thể nó cũng đã bị cũ, bị kẹt ở chỗ nào đó, nó bị vướng, hoặc là ở trên cái lỗ đó cái lỗ xỏ chỉ này chạy lâu ngày nó sẽ bị mòn, anh chị em cũng kiểm tra luôn. Và có thể là nó bị kẹt bụi, kẹt bẩn ở trên cái lỗ đó, thì anh chị em phải kiểm tra từ cái đoạn mà xỏ chỉ này cho mình, cái đoạn mà xỏ chỉ vào cây kim nè, anh chị em cứ cầm, anh chị em kéo kéo hoài cho mình, kéo kiểm tra đến khi nào mà anh chị em kiểm tra mà nó nhẹ rất là nhẹ như vậy thì là ok. Còn nếu mà anh chị em mà cầm mà anh chị em kéo á, nó rất là nặng, nó đang kéo nó nhẹ vậy tự nhiên cái nó nặng lại, thì chứng tỏ là cọng chỉ của mình nó đã bị kẹt, hoặc là nó bị vướng, bị mắc ở chỗ nào. Thì anh chị em phải tìm được cái nguyên nhân đó, thì cái nguyên nhân mà kẹt chỉ, cứ cứng chỉ lại á, thì nó sẽ làm cho cọng chỉ mình bị đứt ha. Anh chị em kiểm tra lại coi nó bị kẹt hay bị vướng ở chỗ nào hay không, và coi anh chị em đã xỏ chỉ, những cái đường chỉ này anh chị em đã xỏ chỉ đúng chưa, có bị xỏ chỉ nó bị sai chỗ nào hay không. Thì đó cũng là một cái nguyên nhân. Thì bây giờ khi mà anh chị em đã kiểm tra cái sợi chỉ này nó nhẹ ok rồi, nó kéo rất là nhẹ nhàng rồi, thì bước tiếp theo là mình thả cái chân vịt này xuống, để cho cái đồng tiền này nó ép trở lại. Thì tiếp theo mình sẽ kiểm tra coi cái lực ép của cái đồng tiền này nó có nặng quá không. Nhiều khi anh chị em siết cái đồng tiền này nó quá nặng, thì nó sẽ làm cho cái cọng chỉ của mình nó sẽ bị căng quá, nó quá nặng, cọng chỉ nó quá nặng. Thì bây giờ mình vẫn cầm mình kéo, thì nó có cái lực ép vừa phải thôi. Nếu mà nó cái đồng tiền này nó ép vô nặng quá, thì nó cũng làm cho cái cọng chỉ mình nó dễ bị đứt nha anh chị em. Thì nếu mà nặng quá thì anh chị em xả ra bớt để cho nó giảm cái lực ép, để nó không có bị đứt chỉ nữa. Còn nếu mà anh chị em mà bị nổi chỉ dưới á, thì có thể là nó do bị con thuyền ở dưới nha. Anh chị em nên chỉnh con thuyền ở dưới, chứ mình không có nên siết cái đồng tiền ép cái cọng chỉ trên này quá nặng, nó sẽ dẫn tới là bị đứt chỉ nha.
Thì cái bước thứ hai, nếu mà vẫn còn bị đứt chỉ thì anh chị em phải cần kiểm tra lại cho mình cái cây kim ha. Kiểm tra coi mình đã gắn kim đúng hay chưa, gắn kim nó có bị ngược không, gắn kim nó có bị xéo không ha. Và tiếp theo là mình kiểm tra cái mũi kim. Mình kiểm tra cái mũi kim coi nó có bị tè mũi không, nó có bị xước cái mũi này không, cái mũi này nó bị gãy không ha, thì nó cũng dẫn tới là bị đứt chỉ. Và cái cây kim này nhiều anh em chạy lâu ở mai hàng giày nó sẽ bị, có thể là nó bị cong cái kim này, thì nó dẫn tới là bị đứt chỉ luôn nha. Thì cách tốt nhất thì anh chị em nên thay một cái cây kim mới, thay một cái cây kim mới toanh vào, thì anh chị em sẽ chạy thử lên. Và anh chị em lưu ý là nhớ gắn kim cho nó đúng chiều và gắn không có bị ngược ha. Nếu mà gắn bị ngược thì dẫn tới tình trạng đứt chỉ, và gắn kim nó bị xéo quá, nó xéo qua một bên, nó cũng dẫn tới cái tình trạng đứt chỉ. Thì đây là cái nguyên nhân thứ hai. Khi mà anh chị em mà gắn cái kim mới vô mà anh em chị em chạy mà nó hết đứt chỉ thì chính xác là nó nằm ở đây rồi, nó nằm ở cái kim. Có thể là cái kim của anh chị em đã bị cong ha. Thì mình cũng đã có làm một cái video hướng dẫn anh chị em cách kiểm tra kim rồi. Nếu mà anh chị em muốn chắc cú thì cứ thay một cây kim mới vô, và anh em chị em gắn cái cây kim nó đúng chiều ha. Nhớ là gắn đúng chiều, nếu mà gắn ngược thì nó sẽ dẫn tới cái tình trạng là đứt chỉ. Ok, thì khi mà anh chị em đã kiểm tra kim và kiểm tra chỉ xong rồi, nếu mà vẫn còn bị đứt chỉ thì tiếp theo là anh chị em kiểm tra xuống cái phần dưới là chân vịt với mặt nguyệt nha. Thì bây giờ anh chị em xoay kim cho kim đi xuống, thì anh chị em kiểm tra coi cái kim này nó có đâm giữa cái chân vịt hay không, coi cây kim mình nó có bị cạ vào chân vịt không. Thì bây giờ mình sẽ ví dụ, ví dụ như cái kim mình nó đâm mình chỉnh cái chân vịt mình nó sát với cái kim quá, thì khi mình đâm kim xuống thì cái mặt của tiếp xúc của cái kim này nó sẽ chạm nhẹ vào cái chân vịt, thì nó cũng dẫn tới cái tình trạng mà đứt chỉ kim ha. Nếu mà anh chị em chỉnh sát cái chân vịt này nó sát vào cái kim quá thì nó cũng dẫn tới cái tình trạng mà đứt chỉ. Thì cái chân vịt này anh chị em phải cần chỉnh cho nó ra giữa ha, hoặc là nó hở, nó phải có cái độ hở khoảng 1 ly ha, 1 ly đến 2 ly thì mới được. Anh chị em mà chỉnh cái chân vịt nào nó sát quá thì khi mà kim nó đâm lên đâm xuống nè thì nó cạ vào chân vịt, nó cũng làm cho đứt chỉ ha. Chỉ cần mình cần chỉnh cái chân vịt lại và mình vặn ốc cho nó cứng cái chân vịt lại ở cố định ở một vị trí, cái độ hở nhất định ha. Và cái tiếp theo, ok, thì mình đã kiểm tra kim và chỉ và cũng như là cái chân vịt này nó đã ok hết rồi. Thì tiếp theo là mình sẽ gỡ cái chân vịt này ra để kiểm tra xuống cái phần dưới là cái phần mặt nguyệt. Thì bây giờ mình sẽ quay kim xuống coi cái kim này nó có đụng với cái mặt nguyệt không ha anh chị em, nó có bị cạ giống như cạ cái chân vịt hay không, nó có sát vào cái lỗ mặt nguyệt này không, nó phải nằm giữa cái lỗ mặt nguyệt này thì nó mới là ok nha. Và mình cũng kiểm tra xem coi cái lỗ mặt nguyệt này nó có bị nhiều khi anh chị em chạy lâu gãy kim thì nó đâm xuống cái lỗ mặt nguyệt này nè, nó làm cho cái lỗ mặt nguyệt này nó nhăm lỗ nhỏ rất là nhiều, thì nó sẽ bị xước cái lỗ mặt nguyệt này. Thì nếu gặp trường hợp như vậy thì anh chị em cũng nên thay cái mặt nguyệt mới ha, cho nó ngon lành. Nhiều khi cái lỗ mặt nguyệt này nó đã bị nhăm lỗ do cái kim mà nó đâm xuống nhiều lần, nó làm mình gãy kim thì nó sẽ tạo ra những cái lỗ nhỏ li ti. Thì nó cũng khi mà chỉ mình nó thoát lên thì nó vướng vào những cái lỗ đó, cái cạnh đó nó sẽ làm cho đứt chỉ luôn ha. Đó, thì mình cũng kiểm tra luôn cái mặt nguyệt này. Thì cái mặt nguyệt này cũng rất là rẻ, có vài chục ngàn thôi, anh chị em có thể mua mặt nguyệt mới về mình thay luôn. Nếu mà gặp cái trường hợp mà cái lỗ mặt nguyệt của mình nó đã quá cũ và nó đã quá bị xước rồi ha. Rồi, thì khi mà anh chị em đã kiểm tra hết kim chỉ, bàn lừa, mặt nguyệt đã ok hết rồi, thì nó vẫn còn bị đứt chỉ, thì tiếp theo anh chị em phải cần kiểm tra xuống cái ổ cho mình ha. Anh chị em lật ngửa cái máy lên như vậy, và bây giờ mình sẽ kiểm tra. Thì bắt đầu anh chị em kiểm tra bằng mắt cho mình. Anh chị em nhìn bên ngoài coi chỉ nó có bị vướng hay bị mắc ở cái vòng quanh cái ổ này không ha. Mình gặp nhiều trường hợp chỉ nó bị quấn ở vòng cái ổ này nè, rất là nhiều, thì nó dẫn tới cái tình trạng là đứt chỉ ha. Thì bây giờ là anh chị em lật cái máy lên như vậy và mình nhìn xung quanh coi chỉ nó có bị mắc kẹt ở ngay cái thường là nó sẽ mắc kẹt ngay cái đòn gánh này nè ha. Anh chị em mai nó bị rối chỉ suốt thì nó sẽ mắc kẹt ở ngay cái chỗ này nè, thì nó dẫn tới cái tình trạng đứt chỉ ha. Và chỉ nó sẽ quấn quanh cái ổ này nè ha. Anh chị em không có để ý, cái anh chị em cứ mai ở trên không anh chị em không có nhìn ở phía dưới ổ thì chỉ nó sẽ mắc ở vòng ở phía ngay cái ổ này, thì nó làm cho chỉ mình nó không thoát được, nó dẫn tới cái tình trạng đứt chỉ ha. Nếu anh chị em mà gặp chỉ nó rối hay là nó bị quấn ở vòng ở đây thì anh chị em hãy lấy kéo và cắt ra hết.
Thì tiếp theo mình sẽ mở cái con thuyền này ra và anh chị em kiểm tra bên trong luôn nha. Thì bây giờ mình kiểm tra bên trong ổ coi chỉ nó có bị quấn ở xung quanh cái vòng tròn này hay không, cái thứ nhất. Và anh chị em kiểm tra nhìn sâu bên trong luôn ha. Thì bây giờ mình sẽ lấy một cái ổ đây. Thì đây là cái ổ mình sẽ lấy ra bên ngoài để hướng dẫn cho anh chị em. Đó, thì anh chị em phải nhìn sâu bên trong coi chỉ nó có bị mắc kẹt ở trong tuốt ở trong cái ổ này không ha. Thì mình sẽ kiểm tra luôn. Nếu mà chỉ nó bị kẹt ở quấn ở trong đây thì nó cũng dẫn tới cái tình trạng mà đứt chỉ ha. Chỉ nó có mắc kẹt ở trong đây nè, anh chị em phải kiểm tra hết cho mình. Xung quanh cái ổ nó không phải sạch sẽ, nó không có chỉ, nó nhiều rối chỉ á, nó bị vướng ở trong đây thì nó dẫn tới cái tình trạng mà đứt chỉ liên tục. Đấy, nó cũng là một cái nguyên nhân ha. Thì tiếp theo mình sẽ kiểm tra tới cái phần mỏ ổ và cái vành ổ đây. Thì đây là cái mỏ ổ nè, anh chị em có thể để trên máy luôn, anh chị em quay tới cái phần mà có cái mỏ ổ nè, anh chị em lấy tay anh chị em rờ ha. Kiểm tra coi có mỏ ổ mình nó có bị mòn quá không, nó có bị xước không. Thì và kiểm tra từ cái mỏ ổ này trở về sau cái vành đuôi cá này, trở về sau luôn, anh chị em lấy tay anh chị em rờ xung quanh đây nó có bị xước hay là nó bị mẻ ở chỗ nào không. Nhiều khi á, cái kim của anh chị em á, đâm xuống á, nó bị gãy á, cái tình trạng mà vừa gãy kim xong á thì nó sẽ rất là dễ bị đứt chỉ. Tại vì cái kim mà nó đâm xuống cái thành này nè, nó sẽ bị mẻ cái thành này đi, nó sẽ lủng một lỗ nhỏ nhỏ li ti, nó làm mẻ đó, thì nó dẫn tới cái tình trạng mà đứt chỉ. Thì anh chị em phải cần lấy cái tay anh chị em anh kiểm tra coi cái ổ mình nó có ok không, nó có bị xước không ha. Nó bị xước do cái kim mà nó đâm xuống nó gãy nhiều lần thì nó đâm xuống cái ổ, nó làm cho cái ổ mình nó bị xước. Thì anh chị em mới kiểm tra lấy tay nếu mà cái chỗ nào mà anh chị em thấy nó bị xước á thì anh chị em dùng giấy nhám nha, dùng giấy nhám mịn. Tất cả anh chị em dùng giấy nhám mịn, anh chị em đánh lại từ cái ổ luôn, từ cái mỏ ổ nè. Nếu cái mỏ ổ của mình nó đã bị xước hay là nó đã bị mẻ thì mình đánh lại hết, kiểm tra cái chỗ nào mà nó bị xước hay bị nhăm lỗ. Thì thường á là cái ổ này nó sẽ bị mẻ, bị xước ở ngay cái phần thành này nè, cái thành yếm này nè, nó trở lên tới cái phần mỏ ổ ha. Và nó đó, từ cái phần nè anh chị em rờ như vậy nè, đó anh chị em rờ kiểm tra lấy tay rà coi chỗ nào nó bị xước không. Nếu chỗ nào bị xước thì mình lấy nhám mình đánh lại ha, là ok. Thì nếu mà thường á, cái bệnh này á là thường là anh chị em vừa gãy kim xong á thì kim nó sẽ đâm xuống đây nè, thì nó sẽ dẫn tới là cái ổ mình nó đã bị xước. Thì anh chị em chỉ cần rà lại kiếm cái chỗ mà nó đã bị xước á, anh chị em lấy giấy nhám anh chị em đánh lại cho nó bóng lại ha, cho nó không còn cái chỗ mà xước để nó cắt cái sợi chỉ của mình nữa. Thì như vậy là ok. Thì tiếp theo là mình phải kiểm tra coi cái ổ của mình nó có bị rơ quá không nha anh chị em. Thì nếu mà cái ổ mình nó chạy lâu ngày nó sẽ bị rơ. Thì cái cách kiểm tra như sau, anh chị em cầm ngay cái mũi cái lỗ cái cây mà để anh chị em xỏ con thuyền vô nè, anh chị em cầm anh chị em lắc. Nếu mà cảm thấy cái độ rơ nó quá lớn thì có nghĩa là cái ổ của anh chị em nó đã bị rơ quá nhiều rồi, thì mình phải cần thay cái ổ mới đi. Thì cái ổ mình này nó còn khá là ok, khá là cứng. Nếu mà anh chị em mà cầm cái mỏ ổ này nè, cái cây lòi ra nè, anh chị em lắc, nếu mà nó rơ nhiều quá đó, nó rung rinh nhiều quá đó, thì có nghĩa là cái ổ của anh chị em đã quá rơ rồi, thì nó không còn chạy được nữa, chạy tốt được nữa, thì nó dẫn đến cái tình trạng mà đứt chỉ liên tục ha. Thì cái nguyên nhân này anh chị em phải cần thay cái ổ mới. Mình mua cái ổ vài trăm ngàn hết, mình về mình thay cái ổ mới vô là nó sẽ hết. Thì cái nguyên nhân tiếp theo cũng có thể là cái đòn gánh này nè anh chị em, cái cây đòn gánh này nè, nó nhiều khi nó bị mòn nhiều quá và nó cũng bị xước nữa, thì nó cũng dẫn tới cái tình trạng mà đứt chỉ. Nhưng mà cái nguyên nhân ở cái đòn gánh này là rất là hiếm bị ha. Thường á là nó sẽ bị ở đứt chỉ, nguyên nhân ở cái ổ này thôi. Và tất cả nguyên nhân hồi nãy giờ mình đã hướng dẫn anh chị em, đó là cái ổ mình khi mà kim nó đâm xuống nó gãy kim á, nó sẽ đâm xuống cái ổ này, nó dẫn tới cái ổ mình nó đã bị xước. Và nhiều khi đó chỉ nó cũng quấn ở xung quanh đây, và nó quấn ở trong cái thành ổ này, nó làm cho rối chỉ và đứt chỉ ha. Đó, ok. Thì bây giờ là cái nguyên nhân tiếp theo nha. Thì bây giờ mình đã tháo cái bàn lừa cũng như là cái mặt nguyệt ra rồi, để hướng dẫn ở phần trên này cho tất cả, ngay cái phần ổ chỉnh ổ này cho tất cả anh chị em nè. Thì cái phần chỉnh ổ này á
Thì nếu mà anh chị em mà chỉnh thấy cái, mở ra đó, khi mà anh chị em thấy mà cái mỏ ổ này nè nó đi qua cây kim mà nó đá vô cây kim, cái mỏ ổ nó đụng vô cây kim nhiều quá thì nó cũng dẫn tới cái tình trạng mà hay bị đứt chỉ nha. Đó, đá như vậy nè, khi mà cái mỏ ổ mình sẽ đi ngang qua nè thì nó đá nhẹ vào cây kim tí xíu thì nó cũng dẫn tới cái tình trạng mà rất là dễ bị đứt chỉ. Đó cũng là một nguyên nhân. Thì cái này anh chị em chỉ mở 3 con ốc ở ngay cái ổ nè, anh chị em đẩy cái ổ nó xịt vô tí xíu là ok ha. Cái này là đó, nếu mà anh chị em mà chỉnh cho nó chạm ổ nhiều quá thì nó dẫn tới cái tình trạng mà bị đứt chỉ luôn nha, và nó cũng dễ bị gãy kim nữa. Đó, thì mình vừa hướng dẫn tất cả anh chị em cái nguyên nhân và cái cách khắc phục của cái bệnh đứt chỉ trên ở máy một kim ha. Thì trong quá trình anh chị em tự chỉnh sửa máy tại nhà, nếu có gặp khó khăn nào hoặc có những thắc mắc nào, anh chị em đừng ngại ngùng hãy comment ở phía dưới video, hoặc có thể vào Facebook của mình để liên hệ với mình sẽ cố gắng hỗ trợ tất cả anh chị em nhanh nhất và sớm nhất. Thì anh chị em đừng quên đăng ký kênh và bấm cái chuông để theo dõi những video mới nhất từ kênh Ngày May Mặc. Thì bây giờ mình xin kết thúc video ở đây nha. Thì xin chúc tất cả anh chị em thành công. Bye bye và hẹn gặp lại.